Nếu các bạn nay mình chơi trò này, không lẽ các bạn là mình làm hơi trễ là gì? Giờ này tại vì mình chơi với anh mình với là anh mình nói giúp mình giúp ăn nữa cho nên mình không có thể làm video được. Hôm nay mình sẽ làm video nha. Nghe này có nghe cái video mà ba mình nghe không? Giờ mình đi chơi, giờ này khi game này cái thằng game Free Fire rồi chứ cái game Roblox gì nữa. Dùng súng yếu muốn chết, mình phải căng gần đó. Mình đó hình như là dùng súng này bắn để mình xuống đây mình tìm coi có cái súng này xíu nó nhằn rồi. Chết rồi, mình có muốn dùng có nồng đâu số này kìa. Để bây giờ mình qua mình test thử, ok nha, ok đó, đưa mình lấy cây súng cho mình. Ủa nãy mình nhớ là mình lấy cây súng màu nâu đúng không? Bỏ súng ra cái ok xong rồi nha. What head? Tại vì mình quay cho nên hơi khó bắn xíu. Không biết. Nó bắn. Khó chơi game này. Thôi đừng có nói mình gà nữa nha, mình cầu xin á. Ngày trước video kia cũng nói mình gà, video nào cũng nói mình gà. Tại chơi mới có được hôm nay à. Vừa chơi được ngày hôm nay à. Chơi hơi khó đắng tí. Chạy nó còn không tha. Oh shit. Bên kia kìa, thằng kia bên này. Có thằng này chơi. Bên kia thì có thằng kia, bên đây thì có thằng này chơi lại. Bây giờ mình qua mình trả thù. Đâu rồi? Chạy bên kia. Coi. Ủa? Nhớ là phải có cái chấm ở giữa chứ chị. Ủa mày nghĩ tao đang đứng đơ là mày đánh được hả? Cái này như là cái súng này nó không có kìa. Nó giết mình nhiều nhất server. Nó giết mình nhiều nhất. Thôi súng này đi. Cái này đấy. Đâu rồi? Vô thấy rồi. Ok bây giờ mình sẽ lên chỗ cái này nó đứng này tiêu diệt nó. Đi lên lại rồi.
ngắm nó đến nữa. Tai tai nạn bất ngờ. Bị giết bởi bạn. Tai nạn bất ngờ. Lần đầu tiên thấy tai nạn bất ngờ trong game. À, thật ra bị nguyên ngày nay rồi. Nguyên ngày hôm nay chứ mà nguyên ngày nay nha. À, ngày nay nguyên ngày nay không biết là gì nữa, nhưng mà nói chung là nguyên hôm nay mình bị không rồi. Hoặc là mình nhớ rồi, mình chơi tối nay. Ôi trốn. Nó bắn. Nó bắn lị. Chuông rồi á. Nó kìa. Này đáng. Game Free Fire trong Roblox. Rồi. Có nhiều game á nó giả bộ nó đặt cái hình Free Fire ở, xong rồi nó mới đẩy báo, xong rồi vô thấy cái nhà với mấy cái kia mà không có gì. À, nó trốn. Ồ, nó chơi nó rất là khó để mình bắn á. Ngu. Bây giờ mày đánh tao hơi liền nhiều đó. Nè. Nó sẽ thấy rồi. Về lại đi lên. Thấy mình giờ sẽ đứng đó cả. Cái này là bà kia bị té phải không? Tội nghiệp bà quá à. Nằm rồi nha mày. Nãy giờ mày đánh tao nhiều đó. Cắt luôn cái đầu của tôi luôn. Đúng rồi. Trời ơi, còn 4 người. Còn 4 người chơi. Chuông rồi. Mấy chục năm nay tôi sợ hãi. Tôi khác qua. Tai nạn bất ngờ tiếp rồi đó. Thôi giờ chúc mẹ. Ok mẹ. Thôi. Con làm video trễ mẹ ơi. Cậu cách sao làm gì? Lỡ làm video trễ. Hôm nay tôi sẽ nói với bà. Chỗ này là chỗ cậu. Ủa thì con ra video chuyện của con chứ của mẹ gì? Đang làm nè. Dạ vậy thôi. Đâu rồi? Để con đi. Không đi. Chào bà con đi. Có ly cây cây. Nè cậu ơi. Cậu chắc. Hỏi cặp tay. Chào hỏi tao tiếng. Không có ai làm khó gì. Có bánh. Mấy anh này trắng kiên hết rồi. Mình đang chơi 1v1. Đàn ông con trai nhát dữ vậy. Thôi mà tôi còn sống tôi gan rồi. Đôi nó đánh được. Cả cái đám đệ tử của ông còn thua 2 thằng đó nữa.
Ông có biết hai lô hàng Ngà voi và sừng tê giác đó quý hiếm cỡ nào không? Giấy mộng này mất. Bây giờ ông tính sao cho tôi đây? Chẳng lẽ tôi không bắt hả? Ông có biết tôi bỏ bao nhiêu tài sản tiền bạc vô đó để một nữa hay không? Bây giờ ông chết thì tôi cũng chết, chứ không phải một mình ông đâu. Tôi còn không ngờ tụi nó lại dám làm như vậy. May mắn lắm tụi con mới thoát về đây đó chú. Móng tay móng chân, vậy mà có người bỏ tiền tỷ ra mua về trị bệnh. Chú nói đúng rồi. Nếu mà nó trị được bệnh thì cắn móng tay đỡ tốn tiền. Còn ai nghĩ như chú mà. Nếu mà nghĩ như chú thì đâu có chuyện Nghe câu chuyện của hai đứa kể nãy giờ, sao những nội dung phim mình đã làm như vậy? Trời thiết ghê như phim nữa. Ok. Ô. Nó bắn. Ok. Giá khởi điểm của bức tranh này là 50 triệu. Xin được hỏi có quý vị nào ủng hộ không ạ? 100 triệu, tôi mua 150 triệu. 300 triệu. Thưa quý vị, đã có người trả 300 triệu. Có ai trả hơn 300 triệu không ạ? Tôi mua 1 tỷ. 1 tỷ. Cảm ơn ông nhiều lắm. Tôi thay mặt cho quỹ từ thiện xin cảm ơn. Tôi nghĩ không chỉ riêng tôi mà ai cũng muốn làm việc này cả. Dạ. Hai ông đừng có khách sáo. Mai mốt có chương trình gì đây, chị báo cho tôi một tiếng. Tôi rất thích cách giao dịch của ông. Chắc hẳn là ông anh là một nhà kinh doanh rất thành công. Tôi chỉ muốn bán nhỏ lẻ thôi. Chúng tôi rất là vui mừng nếu được là đối tác với ông. Tôi rất thích đồ cổ, hoặc là ngà voi hay sừng tê giác chẳng hạn. Thật là tiếc, nhưng tôi tin chúng ta sẽ gặp lại nhau một ngày gần đây. Cảm ơn ông. Chào ông. Chào. Nó sẽ Chào. Xin chào. trời nó mạnh cho nên phải trốn hồi máu. mà không cần đó. Khó đánh này. Thiệt. Tốt. Ok. Tôi rất hợp với cách làm ăn nhanh gọn như cậu. Chúc mừng buổi hợp tác làm ăn vui vẻ. Tôi đã nói rồi. Thế nào chúng ta cũng gặp lại mà. Hết nữa. Đây chỉ là một nửa lô hàng của tôi thôi. Tôi còn một lô hàng nữa rất đặc biệt. Tôi sẽ cung cấp cho Rồi ông phía đánh. nếu như ông có nhu cầu. Ông còn thứ gì nữa? Sừng tê giác. Đánh được rồi. Sẽ không bao giờ có. Tôi không ngờ ông lại dám giở trò này với tôi. Cũng may mắn tôi có người giúp đỡ. Nhưng mà hoạt động với kế hoạch của mình thì chỉ có Đã tôi là thôi. chùm một cái server này. Chỉ cần ông làm theo kế hoạch, Xin nữa bắn chết. chúng tôi sẽ giúp ông lấy lại số hàng đó. Ông hãy chọn người cai và buôn bán đấu giá. Mọi chuyện còn lại chúng tôi sẽ giúp ông. Ok. Cảm ơn ông. Cảm ơn ông đã gom bọn họ về đây cho tôi. Nó ở dưới là rất là khó đánh lần này. Anh mình đang mong muốn đâu. Ông chùm nên có thể đứng đi. Ông chỉ giúp bọn Chùm một cái server. mà không giúp người. Cá lắm. Bây giờ mình giết người mất rồi. Đấy không, mọi người thấy nó giết mình nhiều vậy thôi chứ là chết nãy giờ lúc mình
chưa vô làm á thì mình đánh nó quá trời. Hai người đánh nhau hai người đánh nhau thè lưỡi luôn còn đánh nhau, đánh ra thè lưỡi luôn mới đánh được. Đi đan đi đan. No. Thoát rồi hả? Rồi thoát rồi đó. Tai nạn Bình Dương. Thằng kia hình như là không bật PVP sao á, để mình qua anh tìm nó. Không bật PVP thôi. Tắt. Đâu? Chào tất cả các con vợ, lại là mình đây. Xà bánh ngồi lấy lợi thế. Tìm ok cũng bình thường. Kiểm tra lên coi có hack không. Ok. Yes. Không. Mình tiếp sức mạnh của cây này coi. Quá đã. Áo ra liên tục. Bước tới. Hỏi lên cho tao xem. Chắc thoát rồi chưa. Cái này là gì? Thành quả nào mà Không biết kiểm tra là cái gì không á. càng có giá trị. Chính xác. Đã đợi ngày này lâu lắm rồi. Tất cả là những bóng ơi. Nhưng quả bom đã hẹn giờ thì không. Nó có bom hay? Người nóng nữa rồi. Được rồi. Hay! Không đơn giản như mình nghĩ đâu. Ta đã cài đặt hết rồi. Trước khi và đàn em của tao ra khỏi đây thì nó sẽ không quỷ. Bây giờ các bạn tin tao. Hay là mới bắt đầu chết đó. Không phải là phim trường.
Tại sao lại phụ hoàng với cô áo hoài? Để kiếm đồng minh đi. Đây là thiệt chứ không phải là phim. Tất cả theo tôi. Coi. Ok, nãy giờ ông nói chuyện. Em biết là sao ông nói chuyện nãy giờ. Nãy giờ quên á. Mấy cái trắng trắng tưởng không like, lộn tưởng không làm. Giao giả má ơi. Ôi rồi không giờ. Làm đến không giờ hả? Cho còn có xíu máu à. Nó đau rồi, nó nằm kìa. Ô, nó sao làm được? Sao làm được? Sao làm được?
Fish. Sao mấy anh nó chạy quá vậy? Mai mốt á, nhắn chính xác nhau. Nhà quan á, không nhắn là nhà hàng. Dĩ nhiên cứ nhắn vậy không à. Đồn miếng bậy lệch ngoài ha. Rồi quên. Bây giờ nó lần đầu tiên thấy làm được nó với cái tính năng đó làm được gì. Bên đó mà có bệnh viện thả vô đó. Làm thêm 3 phút nữa mình không làm. Làm thêm vài phút nữa không làm. Gần ngọt quá không. 24 giờ. Để mình cứu thằng này. Kìa chú nè. Không kìa. Là cái chú giờ chú này. Không. Tôi phải cảm ơn con. Vì tất cả những gì con tranh thủ được trao đổi. Rồi xong rớt rồi. Tôi sẽ không còn. Trong video này mình không muốn nói chuyện đừng quá còn phải làm video nên không nói chuyện á. Chút chưa. Một trận xong. Mọi người nha. Tôi vợ ơn. Một ngày nào đó. Một phim dạ.
Chạy đi chơi à? Mày đừng thoát được tao à? Hả? Nằm. Hồi nãy đến giờ á, biết không, nãy đến giờ á, mình bị rớt hình như là 3 hay 2 lần rồi đó. Xong đi đánh Con không có sao. Không sao chứ mà. Theo tôi á, nơi nào có người tốt thì nơi đó sẽ xuất hiện những người xấu. Sao đi? Sao lên những kẻ xấu còn có vô vàng người tốt? Đừng còn dài lắm. Dạ. Đứng lên mà đi tiếp đi. Bye hai mọi người nha. Mọi người cho mình đăng ký bấm cái chuông like video này.